con như này, các bác thấy là họ cũng đang đi kiếm ăn, nhưng mà thấy rất là gầy các bạn này. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay là San đang đi vào nhà của cháu Di để mà xem là bố của cháu Di á, khi mà những ngày trời lạnh như này đã làm quay lại cái chuồng dê hay chưa. Bởi vì là đặc biệt là những ngày mưa và kèm theo lạnh như thế này á, mà mình không có làm á, sợ là cái con dê lạnh quá thì nhiều cái như là một số những cái nam con bò lạnh quá còn biết chết nữa các bạn ạ. Nên là con dê thì cũng tương tự như vậy thôi. Nhưng mà hôm nay mưa quá này là không thể đi vào nhà cháu Di, là không thể đi xe được. Nhưng mọi người có thể thấy này, ở đây có một cái rãnh như thế này, thì lúc mình đi á, chỉ ga chỉ đèn thôi, nó đứng im tại một chỗ. Không, cái đường này là bởi vì ở mọi người đi chở củi rất là nhiều, nên là đồng nghĩa thì mọi người cũng phát. Các bạn thấy chưa, hôm nay sương mù nhiều chưa các bạn này, sương mù nhiều nên chả nhìn thấy cái gì cả. Và lại lát nữa mình xuống ở rưỡi này thấp hơn thì lại thấy là sương mù ít hẳn nhé các bạn. Mọi người biết đó, nhà cháu Di tít ở khu kia cơ, còn bây giờ là cả một cái bầu trời toàn là sương mù hết. Đây này, tối om. Nếu mà một mình mà đi vào trong rừng như này, đặc biệt là lúc mà sương mù như này, thì chắc chắn là cũng khá là đáng sợ. Không phải là mình sợ cái gì cả, nhưng mà như mọi người cũng biết rồi á, nhiều người cũng nói về những cái khu vực này rất là nhiều mộ, coi như là một cái nghĩa trang vậy đó các bạn ạ. Ở bên trong rừng này, nhưng mà cái đường này lại thấy không có chân lắm. Nhưng cái vị trí này thấy là lâu rồi, hình như con dê không về bên này, không biết được con dê có mệnh hệ gì hay không đấy. Phải dùng cái từ gọi là mệnh hệ các bạn. Đây mọi người thấy chưa, cái này chả phải là một cái khu rừng. Khi mà vào đến đây thì mọi người thấy là chỉ có một cái con đường nho nhỏ, là ngày trước bác Chữ cùng với mọi người phải thuê mọi người đào cùng á, thì mới có cái con đường này đi thôi. Chứ ngày trước thì ở đây giống như là lúc mình đang đi vào rừng sâu vậy á. Bởi vì lúc đấy là những cái con đường này không giống như bây giờ. Còn bây giờ thì các bạn thấy này, ở khu vực xung quanh này cũng mọi người đi lấy củi rất là nhiều. Vị trí này, chỗ này là ngày trước á, bác Chữ có nói là đặc lẽ là thích ở chỗ này bởi vì bàng. Nhưng mà chỗ này có rất là nhiều mộ. Sana test thử một kia miếng lá ở trong rừng này xem như nào nhé. Lâu không thổi á, mình thổi không được. Ghê các bạn, biết vì sao ghê không? Bởi vì lúc trước mình xem cái bộ phim mà người Mông á, họ làm mà đi thổi như này sợ là có ma. Nhưng mà đối với mình thì mình không sợ. Còn đấy Mông gọi là con rồng ấy. Con rồng á? Đối với mình không sợ nha các bạn, mình thổi cho vui thôi. Còn đấy là của người Mông, còn của người Dao thì mình có thể thổi là cái âm thanh nó khác hơn một chút. Mọi người có thể thổi là không thổi nữa, thổi tí nữa nhà bác Chữ tưởng là có ma đấy. Cái này là gỗ nghiến các bạn ạ. Đây là lá của gỗ nghiến này, nhưng mà ai đã chặn rồi, ai đã chặn cây gỗ nghiến này rồi. Để mà bây giờ gọi là dần dần đấy, những cái cây gỗ quý là dường như hết rồi. Đáng lẽ thì mọi người nên cùng nhau để bảo vệ rừng để cho gỗ ngày càng nhiều hơn. Mình vừa nghe thấy tiếng chuông với con dê. Đây rồi, đây rồi, mẹ Di đang đi chăn dê. Chào Di nhá. Chào cô. Sao mà đi chăn dê mà vẫn phải cõng này?
Sáng nay chắc mưa quá. Mình cứ nhiều vừa rồi thì có một số cô bác cũng nói là có mong muốn giúp đỡ gia đình Di á, thì San cũng muốn chia sẻ thêm với các bác là gia đình Di như mẹ Di thì cơm không thể nói được, còn Di thì còn nhỏ quá, với lại giả sử như đi họp như này á, ở dưới chỗ khu này khá là xa nên là bố phải mẹ phải cõng đi họp luôn ấy. Sao vừa khóc hay sao? Ui sao mà chân tay đen xí này. Di bị sao đấy con? Bị sao đấy? Hay là bị Gì? ngã cái chỗ đầu gối đấy? Đây à? Ừ. Cái này xước chân chân nghịch thôi trẻ con. Cái con dê lạnh đấy nhờ. Con này chắc chữa rồi. Nhìn thấy con này chắc chữa rồi. Con không cần buộc cái này đâu. Không cần buộc là nó với nhau đâu chứ. Buộc như này thì sao mà đi? Bác chưa ở bên này không nhỉ? Bác chưa ở như ở nhà. Cái con dê con này. Ừ. Xem nào. Bác chưa ơi. Xuống xem nào. Sao đang nói chuyện của mình, đang lẩm bẩm cái gì ấy. Mưa bẩn đấy. Bác chưa ơi. Đang làm cái gì đấy? Vâng, cháu đi vào bác và sáng nay Di không đi họp à? Mua quá Di không ốm rồi chứ? cùng thời gian này nó hó Kiếm cái áo ấm cho Di mạng vào mà. nó cho Có chứ. Kiếm cái quần áo ấm cho Di mạng rồi. Cả chân tay còn không rửa đấy. Phải rửa sạch sẽ vào. Trước các cô chú gửi được xà phòng các thứ ấy, phải rửa chân tay sạch sẽ vào. Cái này mình đan cái gì đấy? nó đa thành cái gì nó đa miệng không phải cái gì. Thực sự mà nước ở đây khó khăn quá các bạn. Các bạn biết là đi đeo nước á, 2 cây số để đeo nước thì giả sử như là hàng ngày như này, với là những lúc trời lạnh như này mình đi đeo nước về đun để mà tắm thì bao giờ mới đủ. Ví dụ á, Đeo về nấu cơm còn không đủ. đấy, đeo về nấu cơm còn khó nữa. Đi 2 cây số, đi hơn 1 tiếng để mà đeo nước thì cực kỳ là khó. Mua thì bên kia đất cứ không có mà duyên đi Ở bên chỗ đeo nước cũng không có. Nên là khó quá. Nghĩa là bên chỗ hai đeo về ăn đấy cũng không có à? Không có rồi. Đúng Xuống đi Di. Xuống đi. Cắt. Xuống đi, sao là cứ mẹ cõng này. Có mấy đứa con nên là nên là chiều chuộng quá. Nhiều khi là chiều chuộng ấy. Lớn một chút rồi không cần cõng mái đâu. Sao đây? Cứ đi mẹ đi đâu đeo bám lên đấy. Không có quần áo ấm à? Tính là Hôm bữa có quần áo ấm nhiều lắm mà chứ. có nhiều mà Mạng vào nếu không ốm đấy. Ốm là không đi họp được. Bác cũng mặc quần dài và đi lạnh như này. Đây này, mấy cái áo này là áo len này. Lạnh như này thì mặc áo len vào. Gì? Gì? Mặc cái áo len này vào. Mặc quần vào. Bác mặc quần áo và bảo là giúp Di mặc cả áo cả quần vào, chứ như cứ để như thế là lỡ đâu mai lại bị cảm cúm ra lại sốt, rồi lúc đấy thì mình lại càng khó chăm đấy. Mặc vào. Thực ra là cũng biết có món bố là nó bị ho này, nó buồn đâu quá nó không ăn được cái gì cơ. 2 ốm á? Thế sữa hết chưa? Sữa thì có. Sữa cứ không uống á? Sữa không uống thì làm sao? Khi nào nó khỏe thì nó mới uống. Ôi dồi ôi, lúc ốm là không uống sữa. Nó chi. Bé Quấn không ạ? thứ nhất là gầy gò quá, Quấn không thích mặc cái này. Nó chi là Cứ mặc cho con đi. nó chi. Có chứ?
chăm con phải nó đeo sạch sẽ vào thì mới không hay ốm. Với là mặc quần áo ấm vào. Mặc không mặc Không mặc cũng phải mặc. mặc áo rồi. Mặc cả quần áo vào, không mặc là ốm. nó chỉ nó non à ơi Nhìn thấy gia đình, nó chỉ nhìn thấy gia đình khó chăm con quá. con này thì phát ra con này thì Không phải cái này do mình thôi bác chứ ạ, do ống mình, thì nó do nó mình chỉ không là- trực tiếp lo lắng. ơi. Nhiều cái mình phải cầm tay chỉ bảo đấy, kể cả mẹ Di ấy, chứ không phải là mình hay đi Khuẩn không thích mặc. Từ từ dỗ đi bác chị ạ, từ từ dỗ, từ từ dỗ, từ từ dỗ bé mặc. Như kiểu trời sắp mưa cái này. Bây giờ là tối om ở bên này các bạn. Mặc áo vào cũng được. Cứ để gia đình từ từ dỗ đi. Bởi vì nhiều khi rất là khó. Di là từ ngày trước là thứ nhất là lớn lên ở trong rừng, với lại cái cách gọi là để chăm sóc con cái á, thì nếu như mà bác chứ mà không có trực tiếp thì chắc chắn là mẹ Di không thể rồi. Nhưng mà đối với lại đàn ông á, để dạy dỗ con gái thì lại càng khó hơn. Nhưng mà gọi là bác chứ cũng còn nhiều cái chưa biết cách gọi là chăm sóc con cái đấy các bạn. Như ở đây là thấy bổ rất nhiều củi. Đây cả đống, bên kia cũng cả đống kìa. Chuẩn bị để đốt mùa đông ấy. Ở bên kia mấy con gà con lớn một chút rồi đấy. 5 con đấy à? 5 con rồi gì, 5 con thôi. Cái kia là chắc bị nóng quá nên là thành hỏng trứng đi ấy. 5 con lớn một chút rồi. Để phơi quần áo ở đây thì cả tuần không thể khô được. Không có một chút mặt trời. Lúc nào cũng sương mù mặc dù là qua bên trên kia thôi nhưng mà sương mù quá nhiều. Đấy, mấy con gà về kiếm ăn này. Gà con nhít 5 con. Con gà này chắc là chăm con cũng tốt đấy nhỉ. Mặc xong, mặc hết chưa? Mặc vào cho ấm. Đấy, nhiều lắm đây. Có quần áo không thích mặc. Cứ kể trần. Có chết quá hay luôn nè. Đấy, mặc cái đấy cũng được rồi. Mặc cái đấy được rồi. Không cần mặc cái khác đâu. Cái này Cái đấy được rồi. Không thích màu len à? Mặc cái này cũng đẹp. Nhưng mà quan trọng là ấm thôi, mùa đông thì được rồi, mà cái này đẹp rồi. Mặc thêm mấy quần vào. Chứ suốt ngày mặc cái vái kia. Với lại tất hôm nọ cô chú gửi đâu nhỉ? Tất các thứ nữa, rửa chân tay sạch sẽ rồi đi tất đi giày vào. Như này ở dưới này lạnh lắm. Trẻ con thì nghịch nhưng mà cũng phải chú ý một chút bác chứ ạ. Kể cả mẹ Di mình cũng phải trực tiếp cầm tay để mà dạy dỗ làm mọi cái đấy. Tại vì mấy mình đi bổ quỷ cho người ta thì nó bổ cả đống quỷ đấy, người ta mới cho mấy người ra mình nghỉ. Cháu bảo là tí nữa lấy cái bạn ấy rào xung quanh lại, quay lại cái chỗ chuồng dê. Lạnh lắm, mấy ngày nay bắt đầu lạnh rồi đấy. Mà tí mình làm cho bây giờ là nghỉ đi. Và phải làm luôn đấy. Không là tối ngày mai kia là bắt đầu rất lạnh rồi đấy. Có những nơi còn âm 3 độ C. Bị đón đợt rét. Là cô chưa cầm nhậu tháng nào. Nên nhiều khi cháu bảo bác chứ cái ngô này bác chứ lấy một ít, mỗi ngày lấy một ít để nuôi con dê. Với lại nhớ là cho uống nước đầy đủ. Nếu không thì Bác vẫn ăn cái gạo kia xong rồi cái này. bác chưa ăn cái gạo này đi. Không, cái gạo này là hỏng, cái gạo kia ăn chưa hết là gạo này hỏng đấy. Kia thì Ăn không thành rồi. nó thôi mình đi phát nơi thì nó là cho được mùi canh. Đây là gạo người ta cho đúng không? Về bảo là vợ muốn mang đi cho cô giáo nhưng mà Ở đây còn có gạo đây. Quả một tuần thế này là rất là một Trước mình mua nộp được rất nhiều. tháng mới cho một lần thì Không, trước đấy là nộp một lần, kia là chưa được, hình như là chưa được gọi là chưa được chế độ thôi. Về sao được chế độ làm gì cần nộp nữa đâu.
Nó không biết là nó chỉ là 1-2 ngày thì ma mời lình đi, là không phải là Vâng. thỉnh thoảng đây chắc là 1 tháng là mới cho mới ma mời lình đi. Rồi bác chứ rảnh không? Rảnh mình đi lấy cái bạn đi quay lại luôn đi. Bây giờ là buổi trưa đấy, lúc mà tối ấy, rất lạnh luôn đấy bác chứ ạ. Cái bạn này để đây lâu rồi đấy. Ở đây còn có cái con sâu nó dính đầy đây, cháu còn sợ là Mình con sâu ở đây. cho chút khác thì ớt thì Cẩn thận đấy bác chứ ạ. Mấy cái này là những cái con sâu nó dính đầy ở đây này, con sâu con nhện này. Sâu. Ở đây dính vào người nó ngứa lắm ấy. Không phải đùa đâu. Đấy, mạng như thế này nhá. Đi lấy kẹo ăn không? Hử? Đi lấy kẹo ăn không? Gì? Vô thân nào chỉ nào này? Hả? Trời ơi. Cái cách chăm con với dạy con cái quá là vất vả luôn đấy. Nhìn gia đình, thứ nhất là mẹ không nói được nữa. Còn áo mặn thì mông không giống mông. Mông không giống mông, dao không giống dao. Quê ở bên ngoài ấy bác chứ ạ. Ở bên ngoài ấy. Tôi được kéo lên xem. Kéo ra xem. Các bạn là nhớ là rộng mà đúng không? Ui, con chuột nó cắn. Con chuột với con sâu dính đầy trong này này. Cái này chắc phải cắt. Nhưng mà không phải cắt kiểu này đâu chứ. Cháu xem nào. Chắc phải cắt làm 3. Chia làm 3 đấy bác chị. Này. Xem là tất cả bao nhiêu mét? 4 mét đúng không? 4 mét hay 5 mét nhỉ? Như 4 mét thì phải. 4 mét thì cắt làm 3 thì kiểu gì nhỉ? Tức là kéo thả lưới này vào nhé nhỉ? Đây cắt làm 2 thôi. Làm 2 thì không đủ đấy chứ. Đủ không? À chắc đủ nhỉ. Phải cắt làm bổ xẻ làm 2 á. Chắc là cán thấy vậy nào. 2 có khi còn không đủ ấy sợ. Nghĩa là cho vào chậu cho nó uống á. Đang gấp bằng nhau vào đây bác. Gấp nó bằng nhau sau đó cắt đấy. Gấp bằng vào đi. Kéo nó điện nhau mà. Nghe cái tiếng như giòn thế. Sét sét giòn cực. Buộc hết vào xem là cái bên trên xem có đủ không, nếu không thì cứ buộc cố định ở 4 góc đó. Đáng lẽ nếu mà có đinh thì đinh vào những cái cây cột thì chắc hơn. Đinh thì nó về hết thì có đinh mình lấy cho sắp được không được. Mà là được thế này thì Mình có để ý thêm là những cái con dê này hình như là cũng gầy. Các bác có kinh nghiệm về chăm sóc dê thì các bác chia sẻ thêm cho em với nhé. Đặc biệt là những cái con này này. Nó sống thoải mái lắm, không có ràng buộc gì nhưng mà vẫn gầy ấy. Nên là các bác có cái kinh nghiệm thì các bác chia sẻ hộ em ở bên dưới video để em chia sẻ cho nhà bác Trứ nhá. Dê thì đấy. Sao cứ lúc nào mẹ cóng đây? Hả? Hả? Hay là mẹ thích cóng? Hả? Mẹ thích cóng à? Biết là mẹ thích cóng hay là như nào nữa. Lúc nào em thấy ốm ốm. Gì? Xuống xem cái con dê con này đi. Đây này. Gì? Nói thì không biết trả lời. Bên này có một cái loài quả mà rất là đỏ chót, cực kỳ là đẹp luôn các bạn ạ. Mình xem cái này là quả gì đây. Đấy, con thấy con dê nó ăn.
nhưng mà không biết là quả gì. Ui, không biết có độc không đây. Đẹp thật đấy. Sao? Ở con dê sao? Sao không nói gì? Hả? Từ hôm bữa là cứ thấy ốm yếu gầy gò không nói gì luôn đấy gì các bác. Không hiểu vì sao nữa. Hỏi gì cũng không trả lời, hỏi gì cũng không nói luôn. Hay là tại mình lâu không đến nên là đến lại như này đây. Xuống đi đi. Xuống xem con dê ăn kìa. Thấy chưa? Cho đấy phải rào từ bên ngoài à? Cái cây kia nó ấy nhỉ? Đấy, nhìn như này cũng thấy ấm hơn rất là nhiều đây. Ấm hơn rồi đây nhỉ. Mùa đông lạnh quá các bạn. Bác buộc vào đấy á? Buộc vào đấy thì nối mà dây nữa này. Bác chứ phải chú ý để mấy cái con dê này nhé, chứ không phải là mình cứ chăm bừa là được ăn đâu. Không phải mất công chăm sóc rồi mất công chỉ bảo mẹ gì rồi mới được đấy. Không phải là cứ kệ nó như thế nào thì như thế đấy đâu. Kể cả Di cũng phải bằng đấy tuổi là phải dạy dỗ đấy. Thứ nhất là ăn ở. Bé thì chưa biết cái gì đâu, nhưng mà mình phải dạy từ những cái nhỏ nhất. Không đến được đấy chứ bác, nó bị rách. Từ những cái nhỏ nhất là ở chỗ kia nó bị chừa ra nhiều quá. bằng đấy là nó cũng nếu mà con gái ấy, thì thằng đấy cũng phải biết cách gọi là tự rửa chân tay các thứ rồi đấy. Nhiều khi ở dưới lán kia lại biết cuốc nương á, ngày trước ấy thì nhiều các bạn là không tin tưởng bằng cái tuổi đấy mà biết cuốc nương. Người vùng cao là biết hết rồi các bác ạ, không phải là không biết đâu. Rồi là cái này Và mua cái này nữa được rồi. Đây. Cứ buộc chắc đi thì gió. Bác chứ tự buộc chắc một tí ạ. Đấy kia phải buộc một cái dây nữa rồi. Dây. Cứ để cho chắc một tí là được. Cái cành, cái nhánh bên này phải. Ok chưa? Nhưng mà dây thép thì buộc thế cũng được rồi. Ok rồi. Là rồi bác chứ rào xung quanh lại cái chuồng dê thì nhưng mà mình cũng không hiểu, vừa nãy như San đã chia sẻ đấy, không hiểu con dê vì sao mà không béo được. Cái con dê cái chắc là có thai rồi đấy, chắc là mang bầu rồi đấy, rất là trưởng đấy. chữa rồi. Cái này là mình làm mới làm à? Mình làm cho mẹ dê có củi á? Lấy nước á? cái này hầu hết À. Ôi mà nó nặng quá. Hỏng nhanh nha. cái này cái này hỏng nhanh quá. Và Phải mây mới được không tí. con gà đang ở bên này à? Đây, đang cho con ở bên này đây. Chỗ này con gà con bới hết này. Cái này là cái con gà mẹ bới đúng không? Ở dưới đất này á. Cái này con gà hay về chuyên nhiều quá nhưng mà để thời gian là mình phát được xong là mà rất như là gia đình của cháu Di ấy, nếu mà nói về nước thì ở trên này thì thực sự mà như trước Săn chia sẻ với các bác rồi, ít cũng phải có tầm khoảng 15 triệu để mua nước người ta, là mua về là ăn cả đời luôn, không phải là giống như ở thành phố là mình ăn theo khối cả. Trên này mọi người không có làm như vậy, là khi mà mình mua về là mình kéo về là ăn cả đời luôn. Cho nên là hơi khó khăn một chút, mặc dù nhiều nơi muốn mua còn không có đâu, nên là hơi khó. Với lại mẹ Di thì khi mà hàng ngày thực
thường là phải chăn dê, rồi là chắc không có chăn dê, rồi là phải cống nước, rồi là phải đưa Di đi họm nữa. Lúc trời mưa như này chắc đưa Di đi họm chắc phải cống chứ. Đấy, tự khó đi ấy. Không phải chăm dần thôi chứ không biết làm sao. Chăm với dạy dỗ thôi chứ, nhưng mà các bạn thấy là Sandy rời nhưng mà rất là bẩn luôn đấy, khá là bẩn. Cũng giúp đỡ gia đình. Xuống đây xem gia đình một chút, không biết là gia đình có rào lại cái chuồng dê hay chưa, hay như thế nào á. Thì bác sĩ đang đi dọn chuồng. Thì hôm nay có lẽ là cũng như vậy thôi. Gì? Lên trên bản không? Hả? Mới biết thao gì mù? Hả? Không hiểu sao dạo này đến nói gì cũng không trả lời, không giống ngày trước thôi nhỉ. Hay là bé mình bé mình lâu lâu về một lần nên là như này, không quen, đúng không? Thế thôi, chắc là anh em mình về rồi. Bác Chứ ơi, bác Chứ ơi, cháu về đây nhá. Vừa nãy thấy cái con gà trống vừa leo trên này đúng không? Đây, con gà trống vừa, chắc là con gà trống này vừa mới đưa mấy con gà mãi đi kiếm chỗ để đấy. Thế thôi, cảm ơn mọi người, cảm ơn các bác rất nhiều trong suốt thời gian vừa qua đã theo dõi, đã luôn luôn đồng hành cùng với em, gọi là trong các video thiện nguyện giúp đỡ bà con. Ngày hôm nay thì Sana tận dừng video ngắn tại đây. Chào tạm biệt các bác rất nhiều. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và bình an.